Móc hoa. Chọn hai màu len yêu thích. Lấy một màu làm nhị hoa. Móc vòng tròn ma thuật với 5 mũi đơn. Len một bính, móc vòng số 2. Mũi chân móc, móc hai mũi đơn. Với mũi đơn cuối, ta đổi màu len. Để móc cánh hoa, ta móc lên 7 bính, Bỏ qua bính đầu tiên, móc vào 6 bính còn lại. Mỗi bính một mũi đơn. Sau đó móc một mũi rời và chân móc số 1 của vòng tròn ma thuật. Lên một bính. Móc một mũi đơn và chân móc số 1. Một mũi nửa kép và chân móc số 2. Và bốn chân móc còn lại, mỗi chân một mũi kép đơn. lên một bính mỗi chân móc móc một mũi đơn móc một mũi rời vào chân móc số 2 của vòng tròn ma thuật lên một bính và móc như hàng hai của cánh hoa một mũi đơn một mũi nửa kép và bốn mũi kép đơn lên một bính và móc vào mỗi chân móc một mũi đơn Móc một mũi rời vào chân số 2 của vòng tròn ma thuật. Để móc các cánh hoa còn lại, ta làm tương tự.